Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục chuỗi chủ đề về Zero Tier, một giải pháp VPN miễn phí, mã nguồn mở mà mình đã từng chia sẻ trong một số video trước. Tuy nhiên thì lần này sẽ đặc biệt hơn vì chúng ta sẽ kết hợp Zero Tier với thiết bị MikroTik chạy router US 7 để tạo ra một mô hình kết nối từ xa hoặc side to side cực kỳ đơn giản, bảo mật và tiết kiệm chi phí. Nếu các bạn đang sử dụng MikroTik và muốn xây dựng một mạng riêng ảo linh hoạt như SD-WAN thì đừng bỏ qua video này nhé. Trước khi bắt tay vào cấu hình thì chúng ta hãy cùng điểm qua một vài lợi ích nổi bật khi sử dụng Zero Tier trên MikroTik nhé. Đầu tiên thì đây là một giải pháp hoàn toàn miễn phí cho dưới 10 thiết bị, rất phù hợp với nhu cầu cá nhân hoặc doanh nghiệp nhỏ. Nói chung là cách sử dụng rất linh hoạt, khi các bạn đã quen thì có thể sử dụng cho rất nhiều mục đích với tài khoản miễn phí này. Thứ hai, Zero Tier cho phép các thiết bị kết nối với nhau mà không cần mở port, không cần IP tĩnh và đặc biệt là vượt NAT cực kỳ hiệu quả, điều mà nhiều VPN truyền thống còn gặp khó khăn. Thứ ba, tốc độ và độ ổn định rất ấn tượng, có thể hoạt động xuyên quốc gia mà vẫn giữ được độ trễ thấp. Và cuối cùng, nó tích hợp sẵn trong MikroTik Router OS phiên bản 7 nên chúng ta có thể triển khai trực tiếp mà không cần thêm phần cứng hay phần mềm trung gian nào cả. Việc cấu hình cũng rất linh hoạt và đơn giản cho cả người mới và ít xảy ra lỗi so với các giải pháp VPN khác. Với những ưu điểm đó, Zero Tier thật sự là một giải pháp linh hoạt, dễ dùng và rất đáng để triển khai trong các hệ thống mạng hiện đại ngày nay. Mặc dù MikroTik hỗ trợ Zero Tier, tuy nhiên thì không phải tất cả các router MikroTik đều hỗ trợ, mà Zero Tier chỉ hỗ trợ trên các phiên bản router OS từ 7.1 RC2 trở lên. Nếu phiên bản thấp hơn thì chúng ta sẽ cần phải update lên. Hai là chỉ các router sử dụng kiến trúc ARM hoặc ARM64 mới hỗ trợ Zero Tier. Do vậy các bạn cần phải check lại xem router của mình đang sử dụng kiến trúc nào. Để kiểm tra thì các bạn có thể truy cập vào Winbox hoặc giao diện web của router. Chúng ta có thể xem ở ngay phía trên thanh công cụ này. Hoặc truy cập vào menu System, Resource. Chúng ta sẽ xem trong phần CPU. Nếu CPU là ARM hoặc ARM64 là OK. Nếu đang tìm router hỗ trợ thì các bạn vào mikrotik.com. Vào phần Hardware, Ethernet Router. Trong mỗi sản phẩm đều có thông số Architecture, chỉ cần là ARM hoặc ARM64 là được. Theo mình nhớ thì chỉ có một số dòng sản phẩm hết cũ thì kiến trúc là IPS thôi, còn lại thì đều là ARM. Sau khi chắc chắn router hỗ trợ Zero Tier thì chúng ta sẽ cần download gói cài đặt về. Các bạn vào website mikrotik.com, vào menu Software. Sau đó tải Extra Package tùy theo kiến trúc CPU. Router của mình là ARM nên mình sẽ tải file này. Các bạn click vào biểu tượng Save để tải. Sau khi tải về thì chúng ta sẽ giải nén file này. Bên trong thì có nhiều gói cho các tính năng khác nhau. Các bạn chỉ cần copy file Zero Tier này vào router là được. Để copy thì các bạn chỉ cần kéo file vào Winbox là được. Sau khi tải xong thì chúng ta sẽ cần khởi động lại router. Các bạn vào menu System, Reboot. Sau khi khởi động xong thì chúng ta sẽ có thêm menu Zero Tier ở đây. Bây giờ các bạn có thể cấu hình. Để cấu hình trên MikroTik thì trước tiên chúng ta sẽ cần phải có Network ID. Các bạn vào tài khoản Zero Tier 1 và copy Network ID này. Nếu các bạn chưa biết cách sử dụng Zero Tier 1 thì có thể tham khảo trên YouTube channel của Sentity Shop nhé. Mình đã có video hướng dẫn tạo và cài đặt các thông số cơ bản cho một network rồi. Quay lại Winbox thì các bạn truy cập vào menu Zero Tier. Chuyển sang tab Instance. Tích chọn vào ZT1 và nhấn dấu V phía trên để Enable ZT1 Instance. Chuyển sang tab Zero Tier. Nhấn dấu cộng để thêm mới.
Name các bạn đặt tên cho interface này. Network nhập Network ID trên Zero Tier 1 vào. Instance chọn ZT1 vừa enable lên. Bên dưới này có 3 tùy chọn cấu hình. Allow Manage cho phép Zero Tier quản lý các root và DNS thông qua các cấu hình trên Zero Tier Central. Các bạn có thể không cần tùy chọn này nếu như chỉ cần kết nối peer-to-peer để quản trị thiết bị. Còn trong trường hợp các bạn có cấu hình DNS riêng hoặc có các root, các cấu hình định tuyến để truy cập sang site khác thì các bạn cần phải tích vào mục này. Tốt nhất thì chúng ta sẽ tích vào. Nếu không có root hoặc cấu hình khác thì cũng không ảnh hưởng gì. Allow Global cho phép định tuyến đến Internet thông qua mạng Zero Tier, nghĩa là toàn bộ traffic ra Internet của mạng LAN bên dưới MikroTik sẽ đi qua Zero Tier. Còn đi qua đường nào thì tùy thuộc vào cấu hình root trên Zero Tier Center. Mục này thì tùy thuộc vào nhu cầu của các bạn thôi. Khi bỏ tích thì chỉ traffic VPN mới đi qua Zero Tier, còn traffic Internet thông thường sẽ sử dụng đường Internet trên MikroTik. Allow Default cho phép Zero Tier thêm tuyến default root vào bảng định tuyến của MikroTik. Tùy chọn này liên quan đến Allow Global ở trên, chúng ta sẽ cần bật cả hai mục này đồng thời. Nói chung để có thể đi ra Internet thông qua một node khác trong Zero Tier thì chúng ta cần tích vào cả hai mục này và cần phải có một node làm gateway để xử lý lưu lượng Internet của các node khác. Còn nếu chỉ cần kết nối LAN nội bộ qua Zero Tier thì chỉ cần tích vào Allow Manage là đủ. Nhấn Apply, OK. Toàn bộ cấu hình trên MikroTik chỉ đơn giản vậy thôi. Quay trở lại Zero Tier Central. Phía trên này là laptop của mình, còn bên dưới là router MikroTik mới add vào nhưng chưa được authorize. Tích chọn vào router và chọn authorize. Trên MikroTik lúc này các bạn sẽ thấy hiển thị phần network name của Zero Tier và status hiển thị là OK. Trong menu address chúng ta cũng sẽ thấy IP được gán cho cổng Zero Tier 1. Đây là IP để các node trong Zero Tier Network giao tiếp với nhau. Từ máy tính mình sẽ ping thử sang IP trên cổng Zero Tier 1 này. Ping OK. Như vậy là phần kết nối VPN peer-to-peer giữa máy tính của mình và MikroTik đã thông. Tuy nhiên nếu các bạn ping thử vào các máy tính nội bộ phía sau thì sẽ chưa thông được. Mình sẽ ping thử IP 192.168.10.1 trên cổng Brick LAN của router. Đó, các bạn sẽ không ping được do đây là kiểu VPN Client to Site. Bây giờ thì các bạn sẽ cần cấu hình thêm root trên Zero Tier Center. Các bạn kéo xuống phần Manage Router. Chúng ta sẽ add thêm giải mạng LAN phía sau MikroTik vào. Destination sẽ là giải LAN trên cổng Brick LAN của MikroTik. Trong mô hình của mình là 192.168.10.0/24. Viên này sẽ là địa chỉ Manage IP mà Zero Tier đã cấp cho MikroTik. Các bạn có thể copy phía trên này xuống. Nhấn Submit. Sau khi submit xong thì trên máy PC của mình đã update thêm một root cho giải mạng 192.168.10.0/24. Mình sẽ thử ping lại. Sau khi add root thì mình đã ping được đến phần LAN nội bộ sau MikroTik, tương đương với giải pháp VPN Client to Site. Chỉ đơn giản vậy thôi. Như vậy là chúng ta đã hoàn tất việc cấu hình Zero Tier trên thiết bị MikroTik một cách nhanh chóng và đơn giản. Chỉ với vài bước cơ bản thì các bạn đã có thể kết nối các văn phòng, chi nhánh hoặc thiết bị từ xa lại với nhau như trong cùng một mạng LAN mà không cần phải cấu hình phức tạp như VPN truyền thống. Zero Tier thực sự là một giải pháp rất linh hoạt, tiết kiệm và phù hợp cho cả cá nhân lẫn doanh nghiệp, đặc biệt là trong những tình huống cần kết nối site to site hoặc truy cập từ xa một cách bảo mật. Nếu các bạn thấy video hữu ích, đừng quên like, share và subscribe kênh CNTT Shop để không bỏ lỡ những video hướng dẫn mới nhất về thiết bị mạng, hệ thống và giải pháp công nghệ nhé.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.